Trận Cai Hạ là trận đánh quyết định của cuộc tranh chấp Sở Hán mà Lưu Bang người nước Hán đã đánh bại hạng Vũ của nước Sở và sau đó thành lập nhà Hán. Trận chiến diễn ra tại một hẻm núi ở đồng bằng miền Trung Trung Quốc, là đỉnh điểm của 4 năm nội chiến tàn khốc nổ ra sau sự sụp đổ của nhà Tần. Hạng Vũ và Lưu Bang cùng nhau chiến đấu chống lại quân Tần ngay sau năm 210 trước công nguyên, khi Thủy Hoàng đế, vị hoàng đế đầu tiên của nhà Tần qua đời và quyền kiểm soát đất nước của nhà Tần bị nới lỏng. Tuy nhiên, sau khi kinh đô Hàm Dương của Tần thất thủ vào năm 206 trước công nguyên, xung đột lợi ích đã khiến Hạng Vũ và Lưu Bang trở thành kẻ thù của nhau và họ quay lưng lại với nhau. Lưu Bang cuối cùng đã giành chiến thắng khi tướng quân Hàn Tín bắt cóc người con gái yêu quý của Hạng Vũ và dụ Hạng Vũ đến Cai Hạ để giải cứu bà ấy. Sau khi đánh bại Hạng Vũ, Lưu Bang lấy hiệu là Cao Tổ, mang nghĩa là vị hoàng đế đầu tiên và là người sáng lập ra nhà Hán. Trận Cai Hạ do đó được hiểu là trận giao tranh then chốt trong quá trình chuyển đổi từ nhà Tần sang nhà Hán. Sự trỗi dậy của nhà Tần và liên minh đầu tiên. Khi thời nhà Chu kết thúc, Trung Quốc vốn chưa bao giờ được thống nhất hoàn toàn, đã chia thành 7 nước riêng biệt: Sở, Hàn, Tề, Tần, Ngụy, Yên và Triệu. Mỗi bên là một thực thể chính trị độc lập, sau đó đã chiến đấu với nhau để giành quyền kiểm soát trong thời kỳ được gọi là thời chiến quốc. Thủy Hoàng đế của nước Tần đã bỏ qua các quy tắc trước đây về can dự vào các vấn đề quân sự, trong đó nhấn mạnh đến sự lịch sử, và thay vào đó tiến hành chiến tranh tổng lực để khuất phục các quốc gia khác. Sau khi đánh bại và thống nhất họ, ông ta tiếp tục những chính sách tàn bạo đã đưa ông ta lên nắm quyền. Tần Thủy Hoàng cai trị vương quốc rộng lớn của mình trong nỗi sợ hãi khi mạng lưới gián điệp và quân đội bí mật của ông đảm bảo rằng không ai cảm thấy an toàn khi phản đối bất kỳ chính sách nào của ông. Bất kỳ cuốn sách nào không ủng hộ triết lý Pháp gia của ông hoặc tập trung vào ông hoặc gia đình ông đều bị đốt và những người phản đối đều bị giết. Ông đã bắt hàng nghìn người làm công việc xây dựng bức tường biên giới phía Bắc của mình, theo cùng hướng với Vạn Lý Trường Thành của Trung Quốc sau này. Chừng nào Thủy Hoàng đế còn nắm quyền thì sẽ không có khả năng xảy ra bất kỳ cuộc nổi dậy có tổ chức nào, vì mạng lưới gián điệp của ông ta quá rộng lớn và quá hiệu quả. Tuy nhiên, vào năm 210 trước công nguyên, Hoàng đế qua đời trong một chuyến đi khi đang tìm kiếm thuốc trường sinh bất tử và con trai ông, Tần Nhị Thế lên ngôi. Tần Nhị Thế không đủ năng lực để đi theo cha mình và sự kiểm soát chặt chẽ của chính phủ đối với người dân đã lòng lẻo khi ông liên tục thất bại trong mọi khía cạnh cai trị. Ông bị ám sát sau 3 năm, cháu trai của ông cũng kém cỏi không kém, sau đó lên ngôi nhưng không thể làm gì để ngăn chặn làn sóng nổi loạn đang gia tăng của các quốc gia thần dân trước đây. Trong khoảng thời gian từ 210 đến 206 trước công nguyên, các quốc gia này đã chiến đấu với nhà Tần và thường là với nhau để giành quyền tối cao. Đến năm 206 trước công nguyên, nhà Sở và nhà Hán là những quốc gia mạnh nhất và các tướng lĩnh trong quân đội của họ là những người lãnh đạo được công nhận của cuộc nổi dậy. Hạng Vũ của Sở và Lưu Bang của Hán, hai người này đều là những chỉ huy tài giỏi như nhau và mỗi người đều góp phần đáng kể vào việc đánh bại quân Tần. Hạng Vũ đã giao chiến nhiều hơn, trong khi Lưu Bang chịu trách nhiệm về chiến thắng cuối cùng tại Hàm Dương. Học giả Chenner viết, về mặt lý thuyết, Lưu Bang và Hạng Vũ đều chiến đấu thay mặt cho Hoài Vương nước Sở. Trên thực tế, họ là những đối thủ cạnh tranh về quyền lực. Mỗi người đều muốn trở thành người đầu tiên vượt qua các con đường vào thung lũng Vị và chiếm thủ đô Hàm Dương của Tần. Theo sử ký, được viết vào thời nhà Hán và do đó có thành kiến với Hạng Vũ, Lưu Bang đối xử với dân chúng và vị vua thứ ba đáng thương của nước Tần một cách tử tế và nhã nhặn. Khi Hạng Vũ đến với một đội quân đông hơn nhiều, ông ta rất tức giận. Lưu Bang chỉ sống sót nhờ xin lỗi và giao kinh đô Tần và thung lũng sông Vị cho Hạng Vũ. Hạng Vũ xuất thân cao quý và được phong là Tây Sở Bá Vương sau khi nắm quyền chỉ huy quân đội. Lưu Bang là một thường dân, mặc dù một số nguồn cho rằng ông là hoàng tử, nhưng được Hạng Vũ nâng lên địa vị cao quý. Người phong cho ông danh hiệu Hán Vương với tất cả quyền lực kèm theo sau khi ông xin lỗi và giao lại Hàm Dương. Chenner mô tả sự khác biệt ở hai vị thủ lĩnh này. Hạng Vũ và Lưu Bang có xuất thân rất khác nhau. Nhiều thế hệ của gia tộc họ Hạng đã phục vụ nước Sở với tư cách là tướng quân. Hạng Vũ là một quý tộc to lớn, quyền lực, được đào tạo về nghệ thuật chiến tranh. Lưu Bang là một quan lại nghèo, chức thấp, trưởng làng, ham rượu và phụ nữ. Với tư cách là trưởng thôn, Lưu Bang từng được giao nhiệm vụ đưa một nhóm dân phu đi tới núi Ly Sơn để xây dựng lăng mộ của Tần Thủy Hoàng. Nhiều người trốn thoát trên đường đến nỗi Lưu Bang phải bỏ cuộc, để những người còn lại cũng chạy trốn vào đầm lầy, nơi một số người tham gia cùng hắn. Khi đó, Lưu Bang khó có thể đảm nhận vị trí thủ lĩnh tối cao của quân đội và có ít người dưới quyền hơn Hạng Vũ. Mặc dù chiến thắng ở Hàm Dương thuộc về Lưu Bang, Hạng Vũ đòi quyền lợi của người chiến thắng và địa vị xã hội cao hơn, đã bắt đầu việc phân chia lại đất đai. Khi điều hành việc sắp xếp lại trật tự các nước, Hạng Vũ đã cho đi những vùng đất mà Lưu Bang cho là thuộc về ông. Khi Lưu Bang phản đối quyết định này, ông đã bị phớt lờ và cảm thấy bị đồng minh cũ làm nhục. Lưu Bang đã tập hợp lực lượng và tấn công Hạng Vũ. Chiến tranh Hán Sở.
Trong khoảng thời gian từ năm 206 đến năm 202 trước công nguyên, các lực lượng của nhà Hán và nhà Sở đã chiến đấu với nhau với các quốc gia nhỏ hơn, lúc thì ngả sang bên này, lúc thì ngả sang bên kia. Thủy Hoàng đế đã chinh phục các quốc gia bằng cách phớt lờ các quy tắc chiến tranh và tiến hành một cuộc chiến tranh tổng lực. Bài học này không hề bị mất đối với Lưu Bang hay Hạng Vũ. Cuộc tranh chấp giữa Hán và Sở đã cướp đi hàng ngàn sinh mạng và phá hủy những vùng đất nông nghiệp cũng như những đô thị rộng lớn. Các trận chiến giữa quân Hán và quân Sở nổ ra cho đến năm 203 trước công nguyên khi Hạng Vũ đàm phán một hòa bình được gọi là Hòa ước Hồng Câu. Theo các điều khoản của hiệp định, Trung Quốc sẽ bị chia cắt giữa nhà Hán và nhà Sở. Lưu Bang đã ký hiệp ước nhưng mong muốn có được sự thống nhất và vinh quang kèm theo như những gì Thủy Hoàng đế đã đạt được và phá vỡ thỏa thuận, tiếp tục các hoạt động thù địch. Hạng Vũ đánh lui Lưu Bang về phía sau phòng tuyến của nhà Hán và bao vây thành trì trung tâm. Sau đó, Lưu Bang tổ chức một cuộc tấn công 3 mũi vào Tây Sở thông qua lực lượng tổng hợp của các tướng Hàn Tín, vua nước Tề và Bành Việt của nước Lương. Hạng Vũ buộc phải bỏ vòng vây để bảo vệ quê hương. Tuy nhiên, Lưu Bang đã ra lệnh cho Hàn Tín quay lại và quấy rối quân Sở trong cuộc hành quân. Hàn Tín còn làm được nhiều hơn thế và liên tục phục kích thành công quân của Hạng Vũ. Tuy nhiên, mục tiêu của Hàn Tín không phải là giao chiến trực tiếp mà là đẩy Hạng Vũ vào thế vô vọng. Hàn Tín tiếp tục chiến thuật của mình nhằm điều khiển lực lượng lớn của Sở tiến vào hẻm núi tại Cai Hạ trên đồng bằng trung tâm của Trung Quốc, nơi số lượng của họ sẽ chống lại họ và họ có thể bị tiêu diệt. Ngu Cơ, người vợ duy nhất của Tây Sở bá vương Hạng Vũ, người luôn đi cùng ông trong chiến dịch, đã bị bắt trong một trong những cuộc giao tranh này và Hàn Tín nhanh chóng đưa bà đến Cai Hạ, nơi ông đã bố trí phục binh dọc theo tuyến đường. Hạng Vũ biết mình đang mắc bẫy, nhưng quyết cứu người phụ nữ mình yêu. Ông cùng với 100.000 binh sĩ hành quân đến Cai Hạ. Khi quân của Hạng Vũ đã tiến hết vào hẻm núi, Hàn Tín triển khai quân phục kích từ 10 phía và tiêu diệt quân đội của Hạng Vũ. Hạng Vũ và lực lượng còn lại của ông đã chiến đấu cho đến khi màn đêm buông xuống, cuối cùng giải cứu được Ngu phu nhân. Lúc đó, trong đêm tối, Lưu Bang và Hàn Tín ra lệnh cho quân của mình và quân địch bị bắt hát những bài hát quê hương nước Sở. Những bài hát này nhắc nhở quân Sở còn lại về quê hương và gia đình của họ, đồng thời khiến quân đội càng mất tinh thần. Binh sĩ bắt đầu đào ngũ trong đêm và hướng về nhà của họ. Hạng Vũ đứng lên dùng vũ lực để ngăn chặn những kẻ đào ngũ nhưng theo yêu cầu của Ngu Cơ đã chấp nhận để họ rời đi. Sau đó, ông ta ngồi uống rượu với Ngu Cơ và được cho là đã sáng tác bài Cai Hạ ca, ngày nay vẫn được hát. Nghe giặc hát suốt đêm bài ca quê hương, Hạng Vũ tin rằng Tây Sở chắc chắn đã rơi vào tay nhà Hán và chính nghĩa của mình đã thất bại. Với Ngu Cơ, ông đã hát lời than thở của mình và theo nhà sử học Tư Mã Thiên đã xen kẽ các câu thơ với bà, đó là cách bài hát thường được hát trong thời hiện đại. Ngu Cơ biểu diễn múa kiếm khi hát những câu thơ của mình và sau đó tự trách mình về sự thất bại của Sở và mong muốn giải cứu Hạng Vũ khỏi tai họa, bà đã tự sát bằng thanh kiếm của ông. Mặc dù bị quân địch bao vây và quân đội liên tục đào ngũ, Hạng Vũ vẫn phớt lờ lời cầu xin của các cố vấn để đi tiếp và chôn cất Ngu Cơ, dựng một gò đất lớn trên mộ của bà để ngăn chặn hành vi xâm phạm. Đến sáng, Hạng Vũ có ít hơn 800 người dưới quyền chỉ huy, nhưng với số lượng nhỏ hơn này, ông có thể điều động dễ dàng hơn và chiến đấu rút lui khỏi hẻm núi Cai Hạ. Quân Hán nhanh chóng theo sát gót và đến sông Ô Giang, nơi họ đuổi kịp ông ta. Một trận chiến khốc liệt xảy ra sau đó, trong đó hầu hết quân Sở đều bị tàn sát. Hạng Vũ đã chiến đấu đến cùng và khi biết mình sẽ sớm bị bắt, ông đã tự sát bằng cách dùng kiếm tự rạch cổ mình. Chiến thắng của Lưu Bang và sự trỗi dậy của nhà Hán. Sau khi đánh bại Hạng Vũ, Lưu Bang tự xưng là hoàng đế, thành lập nhà Hán cai trị Trung Quốc từ năm 202 trước công nguyên cho đến năm 220 công nguyên. Ông được biết đến là Hán Cao Tổ và cai trị cùng với vợ mình, Lã Hoàng hậu. Theo thời gian, ông trở nên nghi ngờ các đồng minh cũ của mình là Bành Việt và Hàn Tín và đã xử tử cả hai với lý do truyền bá sự nổi loạn. Không có hình mẫu nào khác để noi theo và không có kinh nghiệm cai trị, Hán Cao Tổ đã mô phỏng triều đại của mình theo hình mẫu nhà Tần mà ông đã giúp lật đổ, mặc dù ông đã quản lý luật pháp của mình theo cách nhẹ nhàng hơn nhiều. Trận Cai Hạ là một trong những trận nổi tiếng nhất trong lịch sử Trung Quốc và công lao cũng như lỗi lầm của hai kẻ thù vẫn còn gây tranh cãi. Câu chuyện về Hạng Vũ và Ngu Cơ là chủ đề cho cuốn tiểu thuyết Bá Vương Biệt Cơ và bộ phim cùng tên năm 1993 và cũng đã được chuyển thể thành một vở opera nổi tiếng. Năm 2011, bộ phim Hồng Môn Yến được phát hành dựa trên chiến tranh Hán Sở và trận Cai Hạ. Lăng mộ của Ngu phu nhân là một điểm thu hút khách du lịch được đánh giá cao 9 dặm về phía đông của thành phố Tô Châu. Câu chuyện về cuộc chiến tranh Hán Sở luôn bị ảnh hưởng bởi sự thiên vị của các sử gia thời nhà Hán, những người đầu tiên ghi chép lại và coi Hạng Vũ là nhân vật phản diện bạo ngược đối lập với Lưu Bang cao quý. Tuy nhiên, học giả hiện đại đã đánh giá lại những ghi chép ban đầu này và ngày nay, Hạng Vũ được coi là một vị tướng vĩ đại mà thất bại của ông chỉ có thể xảy ra vì lòng sùng kính của ông đối với Ngu Cơ.